Cú đá của ngựa mạnh đến mức nào? Tốt nhất là bạn đừng bao giờ dại mà đứng sau lưng một con ngựa. Chỉ một cú đá thôi, nó có thể khiến cả chiếc máy đấm bốc văng xa vài mét. Nghe khó tin, nhưng lực đá của ngựa thật sự mạnh đến mức khủng khiếp. Nguyên nhân là do cơ chân sau của ngựa cực kỳ phát triển, giúp chúng tạo ra lực va chạm lên tới gần 900 kg chỉ trong tích tắc. Tốc độ ra đòn thì nhanh như chớp, đủ sức hạ gục bất kỳ sinh vật nào đứng sau nó. Trong một video thử nghiệm, một người đàn ông ngồi trên lưng ngựa đấm vào máy đo lực và con số ghi nhận được lên đến hơn 800 điểm, tương đương khoảng 400 kg lực, gần bằng cú đấm của một võ sĩ chuyên nghiệp. So với ngựa, voi tuy chậm hơn nhưng lại có sức mạnh vật lý cực khủng, chỉ cần một cú quấn nhẹ cũng đủ bẻ gãy cả thân cây to.